Chào bạn, có một khán giả hy vọng mình có thể so sánh ưu điểm và khuyết điểm của chế độ Liên bang Nga và Mỹ cùng với chế độ khu tự trị của Trung Quốc để xem xét chế độ nào là ưu việt hơn. Mình thấy trên thế giới này không có chế độ nào là chắc chắn ưu việt hay tồi tệ. 400 năm trước, tác giả của sách Tinh thần pháp luật Montesquieu đã có nói rồi. Pháp luật của một quốc gia phải phù hợp với điều kiện xã hội và thiên nhiên của nó. Mỗi người đều biết, trong nhiều trường hợp, những yếu tố ngoài chế độ sẽ có tác dụng lớn hơn. Ví dụ, trình độ học vấn của người dân, cơ sở hạ tầng và địa chính trị, v.v. Bây giờ nước Mỹ và nước Nga đều là liên bang, thật ra chế độ của họ không có khác biệt nhiều lắm. Tổng thống của họ đều là người dân bầu cử ra. Quốc hội của họ đều có hai viện, Hạ viện và Thượng viện. Hạ viện là theo tỷ lệ dân số. Khu vực có nhiều dân số có thể bầu cử nhiều nghị viên. Khu vực có ít dân số phải liên hợp với khu vực khác để bầu cử một nghị viên. Ở nước Mỹ, ai có lấy được số phiếu đa số trong khu vực bầu cử thì có thể làm nghị viên. Ở nước Nga thì có 50% nghị viên là do đảng bổ nhiệm. Còn Thượng viện thì mỗi tiểu bang đều có 2 nghị viên. Ở nước Mỹ, 2 nghị viên của Thượng viện đều là người dân bầu cử ra. Nước Nga thì một nghị viên là do hội nghị của tiểu bang bầu cử ra. Một nghị viên khác là chính phủ tiểu bang bổ nhiệm. Sự khác biệt của chế độ Mỹ và Nga đại khái là vậy. Thế ai dám nói rằng chắc chắn là vì nước Mỹ có chế độ này chế độ kia cho nên họ là như vậy. Chắc chắn là vì nước Nga có chế độ này chế độ kia cho nên họ là như vậy. Không ai dám nói vậy. Tại vì đa số người đều có cảm thấy rằng sự khác biệt của nước Mỹ và nước Nga là dựa trên yếu tố ngoài chế độ. Các bạn đừng quên một điều là nước Nga của bây giờ là nước Nga giống với nước Mỹ nhiều nhất trong lịch sử. Trước khi đó, nước Nga là thuộc về Liên Xô hay có một hoàng đế. Nhưng mà bây giờ, sự khác biệt giữa nước Mỹ và nước Nga cũng không có thay đổi nhiều lắm. Thế bây giờ xem xét sự khác biệt của họ bằng cách so sánh chế độ của họ có ý nghĩa gì? Cũng có một điều là nếu bây giờ ai có nói rằng đặc trưng của chế độ Mỹ là phân quyền, đặc trưng của chế độ Nga là tập quyền. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn kỹ hơn thì sẽ phát hiện chế độ Mỹ của bây giờ là một kết quả tập quyền hóa, còn chế độ Nga là một kết quả phân quyền hóa. Hiến pháp của nước Mỹ là được tạo nên vào năm 1787 và đó là vì thay thế hiến pháp cũ của năm 1781. Khi người Mỹ quyết định tranh thủ độc lập khỏi nước Anh, thật ra họ là muốn xây dựng một bang liên Confederation mà không phải là một liên bang Federation. Chính là vì sau khi họ thành công độc lập rồi và trải qua mấy năm sự hỗn loạn chính trị rồi, họ mới muốn xây dựng một liên bang. Vì vậy, họ loại bỏ hiến pháp cũ của năm 1781, tạo lại một hiến pháp mới vào năm 1787 và thi hành đến bây giờ. Sự khác biệt trong đó là bang liên chỉ có một quốc hội chế định pháp luật cho toàn bang liên mà không có một chính phủ trung ương chấp hành pháp luật trong toàn bang liên. Chỉ có chính phủ của các tiểu bang tự chấp hành pháp luật trong tiểu bang của liên minh. Còn liên bang thì có một chính phủ trung ương ở trên các chính phủ tiểu bang và chấp hành pháp luật trong toàn liên bang. Nói đơn giản là nước Mỹ từ một bang liên biến thành một liên bang, đó là một quá trình tập quyền hóa. Thế nước Nga thì sao? Hiến pháp của nước Nga là được tạo nên vào năm 1993. Trước khi đó, nước Nga là thuộc về Liên Xô. Sự giải tán của Liên Xô là bắt đầu từ Gorbachev triển khai cuộc cải cách Perestroika vào năm 1985. Khi đó, Gorbachev nhận định là cuộc sản xuất của Liên Xô quá trì trệ, phải cổ vũ tính tích cực hành động của người dân. Vì vậy, chính phủ chủ động thả ra nhiều quyền lợi cho người dân, trong đó bao gồm để người dân bầu cử nghị viên của quốc hội. Kết quả là người dân không muốn bầu cử đảng viên vào quốc hội. Các quốc gia Cộng hòa tuyên bố rút ra Liên Xô và tự độc lập. Vì vậy, Liên Xô giải tán, nước Nga độc lập và xây dựng một liên bang Nga. Nói đơn giản là nước Nga độc lập ra khỏi Liên Xô, đó là vì Liên Xô có cải cách phân quyền. Chế độ Nga là một kết quả của phân quyền hóa. Thế các bạn có thấy chưa? Người ta bảo là chế độ Mỹ nhấn mạnh phân quyền, nhưng thực ra nó mang mục đích tập quyền. Nói chế độ Nga tập quyền, nhưng thực ra nó mang mục đích phân quyền. Cho nên có thể nói rằng tập quyền hay phân quyền đều không phải là một nguyên tắc tuyệt đối, phải phối hợp với điều kiện thực tế. Nói đến đây, mình vẫn chưa nhắc đến chế độ khu tự trị của Trung Quốc. Mình thấy chúng ta không nên lấy nó đi so sánh với chế độ Nga và Mỹ, tại vì mục đích của nó không phải là bị tập quyền hay phân quyền, mà là bị hán hóa dân tộc thiểu số. Thật ra, trước khi Đảng Cộng sản Trung Quốc lấy được chính quyền, họ là tuân thủ nguyên tắc của Liên Xô, cụ thể là chủ trương dân tộc tự quyết. Đó có nghĩa là nếu Tây Tạng hay Tân Cương tự quyết định muốn độc lập, thì Trung Quốc nên tôn trọng họ,
để họ tự xây dựng một nước Cộng hòa. Nhưng đến khi Đảng Cộng sản Trung Quốc đánh bại Quốc dân Đảng vào năm 1949 rồi, họ thì chuyển sang chủ trương khu tự trị dân tộc. Sau đó cũng có xảy ra chiến tranh với một số thế lực của dân tộc thiểu số, phải đặc biệt đưa quân và đóng quân ở khu vực dân tộc thiểu số. Tuy vào năm 1954, hiến pháp của Trung Quốc đã được tạo nên rồi, nhưng chúng ta có thể phát hiện rằng những khu tự trị đều là được xây dựng sau năm 1954. Ví dụ Tân Cương là vào năm 1955, Quảng Tây là vào năm 1958, Ninh Hạ là vào năm 1958, Tây Tạng là vào năm 1965. Tình hình như vậy là khác biệt với nước Mỹ, tại vì trước khi nước Mỹ thông qua hiến pháp quốc gia, biên giới và địa vị của các tiểu bang đã được xác định rồi, là các tiểu bang tự nguyện cùng nhau xây dựng một quốc gia thống nhất. Còn Trung Quốc là thông qua hiến pháp quốc gia trước, sau đó mới xác định biên giới và địa vị của các khu tự trị. Cho nên những khu tự trị không phải là hoàn toàn tự nguyện gia nhập Trung Quốc, mà là bị chính phủ, và sau đó Trung Quốc sắp xếp lại biên giới và địa vị của họ. Vào năm 1957, Chu Ân Lai có giải thích tại sao thiết lập khu tự trị. Ông ấy nói rằng nước ta và Liên Xô rất khác biệt. Ở nước ta, dân số người Hán nhiều nhưng chiếm địa phương ít, dân số của dân tộc thiểu số ít nhưng chiếm địa phương lớn, khoảng cách rất lớn. Ở Liên Xô, dân số người Nga nhiều, chiếm địa phương cũng lớn. Nếu Trung Quốc thi hành chế độ liên bang, đó có nghĩa là một dân tộc thiểu số của một tiểu bang. Nếu Trung Quốc thi hành chế độ liên bang, đó sẽ chia cách dân tộc, tăng thêm sự tranh cãi của dân tộc. Tại vì ở nước ta có nhiều dân tộc thiểu số đã cùng với người Hán sinh sống trong một khu vực rất lâu. Có một số khu vực, ví dụ Nội Mông Cổ, Quảng Tây và Vân Nam, người Hán chiếm tỷ lệ rất lớn. Nếu thi hành chế độ liên bang chỉ cho một dân tộc duy nhất, nhiều người sẽ phải di chuyển. Điều này sẽ không có lợi cho sự đoàn kết và phát triển của tất cả các dân tộc. Vì vậy, chúng ta phải thi hành chế độ khu tự trị dân tộc. Nói đơn giản là nếu để một dân tộc có một tiểu bang, ví dụ Tây Tạng là một tiểu bang, thì Tây Tạng có thể chế định pháp luật của tiểu bang mình. Tại vì người Tây Tạng là người đa số, người Hán là người thiểu số. Vì vậy, người Hán sẽ không thể kiểm soát được việc lập pháp của Tây Tạng. Bây giờ Tây Tạng chỉ là một khu tự trị, họ không thể chế định pháp luật của chính mình, nhưng họ có thể tự xây dựng một chính phủ địa phương. Trong chính phủ địa phương này có thể để nhiều công chức là người Tây Tạng. Nói thẳng thắn là chế độ khu tự trị là một biện pháp bất đắc dĩ, tại vì ở đó dân số người Hán không đủ nhiều, chính phủ Trung ương khó kiểm soát. Vì vậy, mấy để dân tộc bản xứ tự trị, cho nên đó không phải là bị phân quyền, cũng không phải là bị tập quyền, chỉ là một biện pháp tạm thời vì chưa đồng hóa được người ta thôi. Nếu một ngày nào đó có nhiều người Hán di cư vào những khu tự trị, người Hán biến thành người đa số, thì dân tộc thiểu số ở đó sẽ không thể tự trị nữa. Cụ thể là đa số công chức đã để người Hán làm rồi. Họ sẽ phối hợp chính phủ Trung ương ngừng lại sự truyền giao truyền thống của dân tộc thiểu số. Sau đó, những dân tộc thiểu số sẽ chỉ biết chữ Hán, không biết nói tiếng mẹ đẻ nữa. Cuối cùng, biến thành người Hán. Đó là giống như kết cục của vô số khu vực man di bị Hán hóa trong lịch sử Trung Quốc. Đó chính là số phận của người Mông Cổ của bây giờ. Các bạn thấy chưa? Nếu chúng ta muốn hỏi rằng khi nào nên tập quyền, khi nào nên phân quyền, thì đi nghiên cứu chế độ khu tự trị của Trung Quốc là không có ý nghĩa. Tại vì nó là một phương tiện tạm thời cho cuộc Hán hóa trong tương lai thôi, không mang mục đích tập quyền hay phân quyền. Quay trở về vấn đề chính, khi nào nên tập quyền hay phân quyền, có một điều chớ chiêu là thực ra lịch sử Trung Quốc có để lại bài học quý báu cho chúng ta. Mình cũng đã có nhắc tới nhiều lần rồi. Đế quốc Trung Hoa có xu hướng tập quyền hóa, và đến nhà Minh đã tập quyền hóa đến mức đỉnh cao, các địa phương đến mức năng lực tự trị. Cho nên một sớm chính phủ Trung ương sụp đổ thì trật tự xã hội cũng sẽ ngay lập tức sụp đổ. Đó là vì sao người Hán có thể chinh phục toàn Trung Quốc một cách rất nhanh, là người Hán hy vọng người Hán chinh phục họ nhiều hơn người Hán muốn chinh phục họ. Tại vì chỉ có người Hán có năng lực xây dựng lại một chính phủ Trung ương cho người Hán. Sau đó, những sĩ phu cũ của nhà Minh có phản đối lại xu hướng tập quyền hóa. Trong đó có một người có tên là Vương Phu Chí. Ông ấy được người ta bảo là nhà triết học Trung Quốc vĩ đại nhất của 400 năm đã qua. Ông ấy có xem xét lại toàn bộ lịch sử của quá khứ và tóm lại nguyên lý mà có thể giải thích khi nào nên tập quyền hay phân quyền. Thưa quý vị, bài học của nhân loại là trải nghiệm càng đau khổ thì suy nghĩ càng sâu sắc. Mình phát hiện rằng nếu chúng ta áp dụng nguyên lý của Vương Phu Chí để xem xét chế độ nước Nga và nước Mỹ, thực sự có thể giải thích rõ rằng khi nào nên tập quyền hay phân quyền.
nguyên lý mà Vân Phu Chi đưa ra quyền lợi, trách nhiệm và thông tin phạm vi của ba cái này phải phù hợp với nhau. Xin bạn tưởng tượng một chút, nếu bạn là một trưởng làng, làng xã của bạn có 5 gia đình, cho nên nói nôm na là quyền lợi của bạn là quản lý 5 gia đình này. Nếu có một trong 5 gia đình này có xuất hiện vấn đề thì bạn phải chịu trách nhiệm. Và bây giờ có một vấn đề là bạn có thể hiểu biết thông tin về 5 gia đình này không? Xin bạn tưởng tượng tiếp, làng xã của bạn có 2 cộng đồng. Bạn là sinh sống ở tầng A cùng với 3 gia đình và 2 gia đình còn lại là sinh sống ở tầng B. Mỗi khi bạn phải từ tầng A đi tầng B thì phải mất 30 phút. Đi về là 1 tiếng đồng hồ. Vì vậy có khả năng cao là bạn sẽ không mỗi ngày đi tầng B và thăm 2 gia đình đó. Cho nên cũng có khả năng cao là bạn có biết nhiều thông tin về 3 gia đình này ở tầng A, tại vì bạn mỗi ngày đều là ở đây. Nhưng có biết ít thông tin về 2 gia đình đó ở tầng B. Cho nên nếu một ngày nào đó một trong 2 gia đình đó ở tầng B có xuất hiện vấn đề, họ yêu cầu bạn chịu trách nhiệm, thì có khả năng cao là bạn sẽ có phản ứng như thế này. Làm sao mà tôi có biết họ có vấn đề, tại sao họ không báo cho tôi họ có vấn đề sớm hơn? Bây giờ có xuất hiện vấn đề thì bắt tôi chịu trách nhiệm. Tại sao không nói họ không báo vấn đề cho tôi sớm hơn? Nếu họ có báo thì tôi có thể giải quyết vấn đề cho họ sớm hơn. Đúng rồi đó, bạn có một quyền lợi để làm một chuyện nào đó thì có nghĩa là bạn sẽ phải phụ trách nhiệm tương ứng cho chuyện đó. Nhưng mà bạn có thể làm được chuyện đó hay không? Bạn phải hiểu biết thông tin đầy đủ về chuyện đó. Phạm vi quyền lợi, trách nhiệm và thông tin phải phù hợp với nhau. Cho nên nếu khi bắt đầu bạn có bổ nhiệm một phó trưởng làng ở tầng B, phó trưởng làng có thể quan sát 2 gia đình đó và hiểu biết nhiều thông tin, vì vậy sẽ không có vấn đề xuất hiện trong tương lai. Trong tình huống này, bạn là phân quyền cho phó trưởng làng. Nếu có một ngày nào đó 2 gia đình đó di chuyển đến tầng A, bạn không cần đi tầng B thăm họ nữa, bạn có thể mỗi ngày quan sát họ. Và nếu bạn phát hiện bạn luôn luôn có tranh cãi với phó trưởng làng vì cả 2 người đều tự xưng mình có biết thông tin nhiều hơn đối phương, không ai phục ai, thì tốt nhất là bạn nên trực tiếp loại bỏ chức vụ phó trưởng làng để tránh có tranh cãi và ngăn cản công tác nữa. Trong tình huống này, bạn là tập quyền cho chính mình làm trưởng làng. Sở dĩ Vân Phu Chi đưa ra nguyên lý này chính là nhìn thấy rằng hoàng đế của nhà Minh đã loại bỏ chức vụ tể tướng, có tập quyền cho chính mình rất nhiều, nhưng kết quả là hoàng đế không biết nhiều thông tin về cấp giấy, cho nên có nhiều vấn đề không được xử lý sớm hơn, cuối cùng làm vấn đề nhà Minh càng ngày càng nghiêm trọng. Tiếp theo chúng ta xem xét tại sao chế độ Mỹ muốn tập quyền, chế độ Nga muốn phân quyền. Cũng sẽ phát hiện rằng họ tập quyền là vì muốn tổng hợp thông tin, phân quyền là vì không biết thông tin. Vào năm 1787, nước Mỹ muốn tạo lại hiến pháp Mỹ để làm bang liên Mỹ biến thành liên bang Mỹ. Có một nhóm người được gọi là người theo chủ nghĩa liên bang Federalist. Họ có viết bài trên báo chí để thuyết phục người dân tiếp nhận hiến pháp mới. Bài văn của họ được sưu tập thành một cuốn sách gọi là Luận cương liên bang The Federalist Paper. Tác giả bao gồm Bộ trưởng Ngoại giao đầu tiên nước Mỹ Alexander Hamilton, Tổng thống Mỹ nhiệm thứ 4 James Madison và chánh án tòa án tối cao nước Mỹ đầu tiên John Jay. Bài văn của họ được coi là văn kiện quan trọng nhất cho giải thích hiến pháp của nước Mỹ. Mấy bạn chú ý, đặc trưng của chế độ liên bang là phạm vi quyền lợi của chính phủ trung ương là dựa trên sự đồng ý của các tiểu bang, là vì có các tiểu bang đồng ý, chính phủ trung ương có sở hữu quyền lợi như thế nào. Ngoài sự đồng ý của các tiểu bang, tất cả quyền lợi khác đều là do các tiểu bang giữ lại. Chính phủ trung ương không thể tự bành trướng quyền lực. Chế độ đối lập với chế độ liên bang gọi là nhà nước đơn nhất unitary state. Nó là ngược lại. Phạm vi quyền lợi của chính phủ địa phương là dựa trên sự đồng ý của trung ương, hay nói là nhà nước. Ngoài sự đồng ý của nhà nước, tất cả quyền lợi khác đều là do nhà nước giữ lại. Chính phủ địa phương không thể tự bành trướng quyền lực. Và những người theo chủ nghĩa liên bang của nước Mỹ, họ chính là muốn thuyết phục các tiểu bang đồng ý giao phó một số quyền lợi cho chính phủ trung ương. Vì vậy, nếu chúng ta nhìn vào họ muốn chính phủ trung ương sở hữu quyền lợi gì thì có thể tìm hiểu chuyện nào phải có tập quyền. Và đó có bao gồm an ninh quốc phòng, lấy thuế, quản lý thương mại, ngoại giao, phát hiện tiền tệ, tố cáo và bắt giam tội phạm, quản lý giao thông giữa các tiểu bang, phê duyệt quan hệ giữa các tiểu bang, chủ yếu là 8 quyền lợi này. 2 cái cuối cùng dễ hiểu biết, không cần giải thích thêm nữa. Khi các tiểu bang có tranh cãi, chắc chắn phải có một người thứ ba sắp xếp lại. Và cái thứ 6, họ nói rằng vì thế lực địa phương có lẽ sẽ bắt nạt người dân, họ có khả năng cao cấu kết với chính phủ địa phương, cho nên
nếu không có một chính phủ trung ương can thiệp thì người dân ở địa phương không thể tránh bị bắt nạt. Ba thứ này không có liên quan đến sự tổng hợp thông tin, chỉ là phải có một quyền uy xét toán cao hơn để giải quyết tranh cãi và xung đột ở địa phương thôi. Chúng ta không cần nhìn sâu hơn nữa. Chúng ta phải nhìn sâu về cái thứ 1 đến thứ 5. Những người theo chủ nghĩa liên bang có đưa ra một lý do giống nhau, đó là nếu để các tiểu bang tự làm thì một tiểu bang một kiểu. Cách làm của mỗi tiểu bang có lẽ sẽ xung đột với nhau. Ví dụ tiểu bang A tạo quan hệ thân mật với nước Pháp, tiểu bang B tạo quan hệ thân mật với nước Anh, thì nếu nước Anh và nước Pháp có chiến tranh, nước Mỹ nên ủng hộ nước Anh hay nước Pháp. Ví dụ nếu không có một quân đội thường trực trung ương mà là để các tiểu bang tự tổ chức quân đội, và chờ khi chiến tranh xảy ra mới thống nhất chỉ huy, đó là nước đến chân mới nhảy, không thể luôn luôn chuẩn bị đầy đủ, không thể hiệu quả phòng ngừa uy hiếp cho quốc gia. Ví dụ nếu các tiểu bang tự thiết lập thuế quan, có phát hành tiền tệ của riêng mình, có quy phạm thương mại khác biệt, đó điều sẽ khiến người dân khó làm thương mại giữa các tiểu bang, không tiện cho phát triển thị trường nhà nước. Bây giờ chúng ta có thể tóm lại hơn nữa rằng tạo nên thị trường thống nhất, có ngoại giao đồng đều, có thể luôn luôn chuẩn bị an ninh quốc phòng đầy đủ. 3 lý do này là lý do thiết yếu cho tập quyền hóa. Vì làm được 3 chuyện này, tất cả thông tin liên quan phải do một chính phủ trung ương tổng hợp và xử lý. Ngoài 3 chuyện này ra, đa số sự việc đều có thể để các tiểu bang tự làm. Tiếp theo, chúng ta xem xét chế độ nước Nga. Có thể nói rằng, nếu khi bắt đầu Liên Xô không có triển khai cải cách thì Liên Xô sẽ không giải tán, Liên bang Nga cũng sẽ không độc lập, và người quyết định triển khai cải cách là Gorbachev. May mắn là ông ấy có viết ra một cuốn sách Cải cách và tư duy mới vào năm 1987 để giải thích tại sao Liên Xô phải cải cách. Cuốn sách này có phiên dịch tiếng Trung, mình là đọc phiên bản tiếng Trung. Gorbachev có giải thích rằng cuộc cải cách không có nghĩa là Liên Xô có bỏ qua chủ nghĩa xã hội. Cuộc cải cách là vì đi vào công tầng chủ nghĩa xã hội tốt hơn. Vấn đề của Liên Xô không phải là chủ nghĩa xã hội có vấn đề, mà là Liên Xô không có thi hành chủ nghĩa xã hội một cách nhất quán. Theo Gorbachev, vấn đề của Liên Xô là vì có chính phủ sắp xếp mọi thứ, cho nên người dân lợi dụng tiền lợi của chính phủ, nhưng bản thân mình thì không có nỗ lực sản xuất. Người dân chỉ biết quyền lợi nhưng không biết nghĩa vụ. Kết quả là mỗi người đều thiên về hao mòn tài nguyên của nhà nước, nhưng không đi sáng tạo tài phú cho nhà nước. Vì vậy, bây giờ nhà nước phải thả ra quyền lợi, thúc đẩy tính tích cực của quần chúng. Để nhân viên trong các loại tổ chức sản xuất có quyền lợi tự kinh doanh, nhà nước không nên chế định quy định công tác và chỉ tiêu sản xuất cho họ, và nhà nước nên để họ tự bầu cử người lãnh đạo của chính mình. Vì vậy, người lãnh đạo có thể lấy danh nghĩa của tập thể đi thống nhất ý chí của toàn bộ nhân viên, tại vì tập thể đã bầu cử ra người lãnh đạo rồi. Chúng ta có thể thấy rằng mục đích của cuộc cải cách Liên Xô không phải là vì muốn thay đổi thể chế chính trị, mà là nâng cao hiệu quả của thể chế chính trị sẵn có. Và cái mà họ muốn phân quyền là quyền lợi tự kinh doanh và tự bầu cử người lãnh đạo trong tổ chức sản xuất. Theo ngôn ngữ của Gorbachev, đó là quyền lợi tự chủ và tự trị của lao động tập thể. Vẫn là lao động tập thể, không phải là lao động cá nhân, cho nên không có vi phạm chủ nghĩa xã hội. Sau đó, chúng ta có thể suy nghĩ một cách ngược lại rằng, chính là vì trước khi đó nhà nước không biết chỉ huy các tổ chức sản xuất nên kinh doanh như thế nào, cũng không biết nên bổ nhiệm ai làm người lãnh đạo, cho nên mới phải thả ra quyền lợi tự kinh doanh và tự bầu cử. Nhà nước không thể tìm hiểu hết những thông tin về mỗi tổ chức sản xuất riêng biệt. Cuối cùng phải chấp nhận chỉ có những người cùng nhau làm việc trong một tổ chức sản xuất giống nhau, họ mới biết thông tin về tổ chức sản xuất của riêng mình. Nói đơn giản là nhà nước không thể tìm hiểu được thông tin, cho nên không biết làm. Vì vậy, phải để các tổ chức riêng biệt tự làm. Bây giờ chúng ta đã có thể xác định rồi. Tập quyền là vì muốn tổng hợp thông tin, phân quyền là vì không biết thông tin. Cho nên khi nào muốn tập quyền hay phân quyền, đó là tùy theo điều kiện thực tế. Ví dụ bây giờ, phạm vi quyền lợi chính phủ của các quốc gia đều là lớn hơn nhà vua của ngày xưa. Nhà vua của ngày xưa không cần quản lý dịch vụ y tế, giáo dục nghĩa vụ, giao thông toàn quốc hay là sự xây dựng căn nhà. Có nhiều thứ, nhà vua của ngày xưa chỉ cần duy trì an ninh quốc phòng thì được rồi. Bây giờ chính phủ của các quốc gia có thể làm được nhiều thứ là vì bây giờ có nhiều kỹ thuật có thể hỗ trợ chính phủ tìm hiểu thông tin, ví dụ điện thoại và internet, cho nên có thể tập quyền. Tuy nhiên, chính phủ cũng không phải là toàn năng. Có nhiều thứ, dù có nhiều kỹ thuật cũng không tìm hiểu được thông tin, cho nên phải phân quyền. Ví dụ, trường đại học quốc gia của nhiều quốc gia
tuy có lấy tài trợ của nhà nước nhưng vẫn là tờ chỉ, chính phủ không thể can thiệp phân châm giáo dục và công tác nghiên cứu của trường đại học. Tại vì đó có liên quan đến nhiều kiến thức rất chuyên môn, chỉ có những nhà khoa học hay học giả mới biết, chính phủ không đủ năng lực đi tìm hiểu những thông tin chuyên nghiệp. Nói đơn giản là nếu có thể tìm hiểu thông tin đầy đủ, có biết làm thì có thể tập quyền, không biết làm thì phải phân quyền. Tuy nhiên, vấn đề cũng không phải là đơn giản đến thế. Trong khi bắt đầu, một ngày quyết định phân quyền hay tập quyền, có lẽ chỉ có suy nghĩ rằng mình có biết làm hay không thôi. Nhưng mà sau trải qua một đoạn thời gian lâu dài, có lẽ sẽ tạo nên hậu quả bất ngờ. Cho nên dù là phân quyền hay tập quyền đều có rủi ro. Chúng ta xem xét rủi ro của phân quyền hóa trước. Khi Liên Xô quyết định phân quyền chỉ là vì họ thấy chính phủ không biết chỉ đạo công tác sản xuất, cho nên phân quyền để các tổ chức sản xuất tự trị và tự chủ. Kết quả là đó tạo nên một ấn tượng bất ngờ cho người dân rằng cuối cùng chính phủ chấp nhận mình là sai rồi, đúng rồi đó, chính phủ không biết làm. Đó là một điều chớ trêu là sau khi người lãnh đạo chấp nhận mình là sai rồi thì nhân viên sẽ không muốn tiếp tục tiếp nhận sự lãnh đạo của người lãnh đạo nữa, tại vì họ thấy đã có sai rất lâu rồi, trong tương lai cũng sẽ sai tiếp. Cuộc cải cách của Liên Xô là tự tôn thân uy tín của chính mình. Có một số nước Cộng hòa bắt đầu yêu cầu rút ra Liên Xô. Đầu tiên là các nước Baltic, sau đó là các nước Trung Á. Và người dân cũng bắt đầu giảm đi biểu tình tranh luận, tại vì họ thấy chính phủ đã chấp nhận mình không biết làm rồi. Bây giờ họ phải chủ động biểu tình để cho chính phủ biết có vấn đề gì. Và những binh lính hay công an cũng không dám tăng áp cứng rắn, tại vì họ cũng không tự tin nữa. Ngày xưa họ thấy người dân thiếu hiểu biết, nếu biểu tình là làm loạn cho chính phủ. Bây giờ chính phủ đã chấp nhận mình thiếu hiểu biết, thế tại sao không để người dân nói ra vấn đề? Không chỉ có tạo nên ấn tượng bất ngờ, cũng có tạo nên một thế lực mới nổi lên, đó là những giám đốc của tổ chức sản xuất. Khi Liên Xô để các tổ chức sản xuất tự trị và tự chủ, họ thấy đó sẽ nâng cao hiệu quả của lao động tập thể. Kết quả là đó làm những giám đốc của doanh nghiệp nhà nước có cơ hội là vừa tiếp nhận tài trợ của nhà nước, vừa lấy vật liệu của doanh nghiệp nhà nước đi bán trên thị trường đen. Vì vậy, những giám đốc biến thành người giàu có thể nuôi tay say của riêng mình. Có nhiều người thấy làm việc cho họ là tốt hơn làm việc cho chính phủ. Vì vậy, ngoài đảng ra, trên xã hội có xuất hiện một thế lực mới. Sau đó, có một số người quan trọng trong đảng, họ hợp tác với thế lực mới này, lợi dụng tài nguyên của đảng, tạo nên một thế lực chính trị ngoài đảng. Đó chính là vì sao Yeltsin vốn là bí thư của Moscow, sau đó từ chức phê bình Gorbachev, nhưng được người dân bầu cử làm nghị viên trong quốc hội, sau đó thúc đẩy Cộng hòa Nga rút ra Liên Xô. Vì vậy, Liên Xô chỉ có thể giải tán. Sau đó, Yeltsin làm tổng thống của nước Nga, chỉ định Putin kế thừa mình. Tập đoàn đầu sỏ của nước Nga bây giờ chính là hình thành trong tay của Yeltsin. Nói đơn giản là rủi ro của phân quyền hóa là đó sẽ làm chính phủ mất mạng và tạo nên thế lực mới xuất hiện, sau đó thay thế thế lực cũ. Cho nên, đối với một thế lực chính trị, nếu họ không muốn chịu rủi ro này, thì nên không bao giờ đi phân quyền. Đó chính là cách làm của Triều Tiên. Nếu phân quyền rồi và nhìn thấy có thế lực mới xuất hiện, cho nên hối hận và phải tập quyền này, thì ít hay nhiều, đó sẽ lãng phí thành quả phân quyền của hồi trước. Đó chính là tình huống của Trung Quốc bây giờ. Thật ra đã có nhiều sử liệu Trung Quốc có bàn luận vấn đề của tập quyền hóa. Nói đơn giản là sau khi hoàng đế có nhiều quyền và có nhiều trách nhiệm rồi, nhưng kết quả là hoàng đế không biết làm. Tất nhiên đó là trong ngày xưa, bây giờ có nhiều kỹ thuật có thể khắc phục vấn đề thiếu thông tin. Thế điều rằng nếu có thể tìm hiểu thông tin đầy đủ thì tập quyền hóa sẽ không tạo nên vấn đề. Khi nước Mỹ từ một bang liên tập quyền hóa thành một liên bang, họ chủ yếu là vì muốn tổng hợp thông tin về thị trường, quốc phòng và ngoại giao. Tuy chỉ là vì ba chuyện này, nhưng cũng có làm chính phủ hành chính có quyền lực càng ngày càng lớn, sau đó lớn đến mức là không biết là người dân thống trị quốc gia hay là quan liêu thống trị quốc gia. Đó chính là rủi ro của tập quyền hóa. Khi những người theo chủ nghĩa liên bang tranh thủ thuyết phục người dân Mỹ đồng ý xây dựng một chính phủ trung ương mạnh mẽ, trong ý tưởng của họ vẫn là nghĩ rằng địa vị của quốc hội là cao hơn tổng thống. Đến bây giờ, đó cũng là nguyên tắc của hiến pháp nước Mỹ. Khi bắt đầu sở dĩ nước Mỹ chuyên môn thiết lập một chức vụ tổng thống là vì thấy rằng để một người làm quyết định có thể linh hoạt và kịp thời phản ứng với biến cố nhiều hơn, và nếu lo lắng tổng thống sẽ làm dụng quyền lực thì người dân chỉ cần tập trung coi chừng một người thì được rồi. Một người làm quyết định, một người chịu trách nhiệm. Và phạm vi quyền lực của chính phủ trung ương cũng có viết rõ ràng, ngoài phạm vi này thì tất cả quyền lực là do tiểu bang gìn giữ. Nhưng mà sau đó có mấy nhiệm tổng thống sẽ lấy lý do là
vì muốn thực hiện những quyền lợi và hoàn thiện công tác, Tổng thống phải can thiệp một số quyền lợi của tiểu bang hay người dân. Vì vậy, làm Quốc hội đồng ý bành trướng phạm vi quyền lợi của Tổng thống cùng với chính phủ hành chính. Ví dụ, chính phủ vốn là không có quyền lợi giám sát thông tin cá nhân của người dân, nhưng vì có lấy lý do là bảo vệ an ninh quốc phòng, cuối cùng Quốc hội đồng ý chính phủ có quyền lợi. Vì vậy, phạm vi quyền lợi của chính phủ hành chính càng ngày càng lớn. Trên nguyên tắc của hiến pháp nước Mỹ nên là Quốc hội đại diện ý chí dân tộc, là Quốc hội quyết định phân hướng nhà nước bằng cách chế định pháp luật, và sau đó để Tổng thống lãnh đạo chính phủ hành chính đi thực hiện. Nhưng sau chiến tranh thế giới thứ hai, tại vì nước Mỹ biến thành bá chủ thế giới, tình hình có thay đổi. Chính phủ nước Mỹ không chỉ phải xử lý công việc trong nước, cũng bao gồm công việc toàn cầu. Vì vậy, quy mô chính phủ bành trướng, cho nên bây giờ biến thành là chính phủ quyết định phân hướng nhà nước và sau đó yêu cầu Quốc hội phối hợp thông qua pháp luật tương ứng. Mấy bạn chú ý, nhiệm kỳ của Tổng thống Mỹ nhiều nhất chỉ có 8 năm, tại vì nhiều nhất chỉ có thể tái đắc cử một nhiệm thôi. Còn những quan liêu thì có thể làm việc trong chính phủ nhiều năm, không có hạn chế. Là họ góp ý Tổng thống nên làm gì, là họ soạn thảo pháp luật cho Quốc hội thông qua, cũng là họ chấp hành pháp luật. Tập quyền hóa là vì tổng hợp thông tin, và họ là người hiểu biết thông tin nhiều nhất. Vì vậy, chính phủ hành chính nước Mỹ đã biến thành một quái vật khổng lồ rồi, hoàn toàn khác biệt với ý định của những quốc phụ nước Mỹ khi họ thiết kế hiến pháp. Khi đó, họ chỉ muốn tạo nên một chính phủ mạnh mẽ mà có thể chống cự thế lực của châu Âu. Bây giờ chính phủ nước Mỹ đã mạnh mẽ đến mức là có thể che chở châu Âu. Chính là những quan liêu tạo nên đế quốc Mỹ, tại vì họ có một tâm lý là tôi hiểu biết nhiều thông tin, tôi có biết làm nhiều thứ, thì tại sao tôi không làm? Theo một nhà nghiên cứu chính trị nước Mỹ Mearsheimer, bây giờ Ukraine và nước Nga xảy ra chiến tranh, nước Mỹ phải chịu trách nhiệm. Tại vì nước Nga đã rất sớm cảnh cáo nước Mỹ rằng nếu nước Mỹ hỗ trợ Ukraine gia nhập NATO thì nước Nga sẽ có phản ứng dữ dội, nhưng mà nước Mỹ mặc kệ cảnh cáo của nước Nga. Thật ra, nói chuyện hơn nên là những quan liêu trong chính phủ Mỹ mặc kệ cảnh cáo của nước Nga, tại vì họ rất tự tin với sức mạnh của bộ máy nhà nước của nước Mỹ, không cần lo lắng sự đe dọa của nước Nga. Đó có phản ánh một điều chớ chiêu của tập quyền hóa. Tập quyền là vì tổng hợp thông tin, kết quả là đó tạo nên một nhóm quan liêu rất hiểu biết thông tin, không có ai dám nói mình có hiểu biết về công việc nhà nước nhiều hơn họ, cho nên họ biến thành giống người chủ trì nhà nước trên thực tế. Tuy trên nguyên tắc là Quốc hội đại diện ý chí dân tộc, nhưng là quan liêu báo cho Quốc hội nên làm như thế nào. Nói đơn giản là rủi ro của tập quyền hóa là đó sẽ tạo nên một nhóm quan liêu có thể thao túng nhà nước trên thực tế. Thật ra cũng không chỉ có nước Mỹ có vấn đề này, đa số quốc gia phát triển đều có vấn đề tương tự, đặc biệt là Nhật Bản. Tất nhiên, những rủi ro tập quyền hóa hay phân quyền hóa đều là sau khi người ta thành công tập quyền hay phân quyền rồi mới sẽ xuất hiện. Cũng có nhiều trường hợp là tập quyền hay phân quyền thất bại. Ví dụ tập quyền cho chính phủ rồi, chính phủ không biết làm, vì quan liêu hay nhà chính trị thiếu chuyên nghiệp. Phân quyền cho người dân rồi, người dân không biết làm, tại vì người dân thiếu kiến thức.